Khói nè. Đã đặt bom ở khu A. Mấy ông này ăn không rồi. Tôi bị nhiều lắm. Đã đặt bom á. Khói nè. Khói nè. Lựu đạn lấy đi. Khói nè. Lựu đạn lấy đi. Lựu đạn lấy đi. Kịp đạn rồi. Khói nè. Không sao, tôi canh rồi, bên tôi canh rồi. 28 tới mít nhà nó, bung. Con. Ủa mày trừ 30 nữa. Mít xa, buông mít xa. Buông mít xa, chạy, buông mít xa. Liếm. 58. Đó. Điểm vào. Chết nhanh thế. Ơi, dụ bắn vào đồng mít xa. Lựu đạn né đi. Mù nè. Mùi ơi. Mình phải chết nhanh thế nhỉ. Bom khói này. K1. Lựu đạn lấy đi. Lựu đạn lấy đi. Mù nè. Ăn lựu đạn này. Mù nè. Vào 2 em mò lo nó phải tay có thằng á. Giờ là nó bỏ dắt bê hai. Ra qua. Ra 1 ra 1. Thằng này nó đi đằng phải giạt khôn quá. Rồi xong. Bom đặt rồi nhé. Ghê à. Rồi. Lâm ba đi cùng mẹ. Đấy, gặp nó là mất cái đầu. Tôi bắn Ok, tiến lên nào. Khói này. Mít xa. Khói nè. Ăn lựu đạn này. Bắn cái lồn bắn Mù này. để Mèo. Vào hai con luôn. Bom khói này. tôi bắn đây không? Chết. Còn 1C vậy á, đúng 1C luôn, BE Long An 1C nè. Mù nè. Long An lên nè. Đúng 1C. Đó. Khói nè. Lựu đạn né đi. ăn lờ. Lên ra luôn. Thôi ông thấy. Dưới vậy. Dưới hành lang lên. Trời đủ má. Cửa ba, hồi sinh mình. Mít một tiết, phối tinh đúng không? Dưới vào mẹ. Chết. Gặp. Để mất nhà mình nè. Đừng có ai nhé. Kìa, đầu lên hành lang nè. Chạy rồi. Ăn lựu đạn này. Ôi. Có đồ, cái lồn này thế. Nó trừ 30. Má chạy rồi mà sao còn ăn bom? Trừ 30 rồi. Bảo. Chạy vào móc á. Móc hành lang. Yêu lâu vậy ghi. Này trừ 56 cơ. Hành lang mà. Giật mình. 30. Trừ mấy nữa? Snap rùa á. Ok, tiến lên nào. Bom khói này. Pha đấy rùa. Khói nè. Lựu đạn. Khói nè. Thôi trong gà. Con mẹ mít ở bên Lựu đạn lấy đi. Ba hàng gà ba. đang Ăn lựu đạn này. Ca vào. Ca lên này nhá. Lựu đạn lấy đi. Cứ bắn ca đi. Mù nè. Lan lên.
lùn về nước nước ra mít rồi sao? Rào lên, dốc qua tanh. Ôi nó bắn à. Rồi Đây. vẫn dốc A gần đâu. Dốc A. Đó rồi. Đó rồi. Gỡ bay một. Chọn móc cửa mít, chọn móc cửa mít. Nhà B có rồi. Dưới lưới bay một. Rồi. Rồi, này nước á. Nãy nó hành lang lần cuối mà. Rồi. Dốc A. Nó chưa biết có A đâu. Nhảy ra gặp. Hay. Ok. Bom khói này. Mù này. Ca lên. Ăn lựu đạn này. Cái mồ bắp gái. Ca lên 1. Nó ném cái tụi này Ba đào. Đưa ly một xe, bài gào kìa. Đứng một xe luôn. snip coi ai có snip trong Mù nè. Lên hai gậy. Đủ má, dốc qua. Mẹ toán để cái thằng này giết. Tay thế nhở? snip ra lâu, ai có snip không? Dạ nó ra kê rồi. Lâm nè. Hắc lắm. Gấp rào một chạy về nhà nó. Có thằng Hiếu rồi nha, đó chết. Trong rào. Đây mày không nhiệt gì hết ta. Mày lại sai 8 thằng mình tao bắn 8 luôn. Lao đầu lên mới được. Tem nó cũng có dám lên đâu. Cứ phải ép xuống lưng. Ép thì lao đầu lên gọi là chết. Một tem hót rồi. Đổi người. Tao thế, đổi người cho mọi người. Tụi nó đông mà, tụi nó lanh tiện bắn răng á. Mình nhớ thích đi dạy nhảy nào. Áo Juno như có tem. Liên quan đến răng. Nhưng cái loại không nào có ăn đầu quẩy nha, ăn cất. Kênh 2 phòng 31. Tình hai chơi luôn nhưng mà bây giờ Qua đi. tem này còn phải không? À tem của Hảo Juno. Tem này căng nè. Ngon nè. Tem này căng á. Lót rồi. Kênh 2 31 ông nội ơi. Slot gì đây? Trời lộn mày ơi. Bây giờ chưa thu mà. Bất khả chiến lại. Giờ mới thua nè. Mày đỡ hơn mày thua. Bây giờ bắn được đúng 4 dao thì bắn cả 4. Nó bỏ xe tết đi. Ủa Hảo Juno đổi chơi trên kênh 1 mà ta. Thôi, quốc anh em. Lòn này tiếp hả? Đem nhiệt thế. Bánh cảng em chơi bánh cảng em bắp này bắn hoài.
bắn xếp đấy gì ta. Cần 2 băng xếp ép không phải sức. Thích ngầu núp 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 thùng sắt. Bên mình thì toàn Ngọc Trinh, bên kia thì đéo thấy Ngọc Trinh mấy. Bọn nó ra lấy Ngọc Trinh rồi. Bọn nó vừa ra lấy Ngọc Trinh rồi. Lâu thế. Còn phải cái giật nè. Ê, hẳn nhạc cái tóm Ngọc Trinh nó mẹ đi. Bốc khói này. Vào B kìa. Trên con 888 vì coi full box đến 50 triệu lần. Con nào biết hơn? Khói nè. Bốn thằng với bốn thằng của Apple rồi. Đấy. Nó phone này. Cái bị phone á. Ô Rồi. nè, ô. Rồi. Còn thằng nào không? Mất một. Mấy thằng nói cho cố rồi đi vá chân. Ông mất lấy súng. Mu nè. Tôi 2 một bom cái đè. Cô ba chạy ra cầu rồi. Cái đi, cái đi. Nó chạy ra cầu ấy. Cầu 2 ra. Một ra cuối A. Còn cầu á. Cầu. Một bom một. Dưới cầu. Ăn lựu đạn này. Nè. Thì con mẹ nó móc tao kìa phải lồn quá. A2 lên, kê đi. Còn một chưa qua. Có một bom rồi đó. Ném bom lên cao an, nó đang đặt bom. Trời nó ném lên là lụm thằng rồi. Mồm ra nó mồm. Ôi Trời dạ. ơi, Hả đủ. đồ ngu đồ anh hại. Tới cái bom. Bốc khói này. Bom ném lên là lụm. Ê, quá đông quá muốn alo đi xuống mẹ nó. Tóm nó cuối á. Phải đi nó bô. Lựu đạn né đi. Khói nè. Cuối A lui rồi. Cầu nó một. Chơi một đi. Mu nè. Cuối A lui nha. Đây vô. B ở đâu rồi? Tăng B. Rồi, Chuyên bắn cọp. hầm B ha. Hầm B nha. Chết một tiết thôi. Lắc trên bom thì gỡ là hết mà. Bốc khói này. Kêu cái gì á? Ô giờ nãy đi ta. Nãy đi đã. Nhà B. Ây da chứ. Nhà sát. Bom. Phải lồn qua ba. Thằng mặc áo đỏ đỏ đó. Vô hầm B. Vô nó dòng B. Dòng B. Khói nè. B lên. Cuối A còn 1 nè. Lựu đạn né đi. Ôi trời. Cuối A lên. B vào. Mu nè. B vào. Không dài kìa. Ông mẹ bắn gì mà Lồn còn bên. Bọn này nó toàn bắn cọp à. Sợ thật. Bốc khói này. Tầm cặp
K98 xuống chơi của A luôn à. Chơi mấy lúc nào ba bốn thằng dưới á. Một Khói nè, khói nè. Lầm đó. hai thằng Lầm đó. ba thằng Mu nè. thằng nào ném bắn thằng biết có mẹ đang Lựu đạn né đi. phải Cúp lùn B. Mu nè. đéo biết bồ đồng đội cái này nó tay hai Móc rồi, cao A móc. Cao mít móc. Cao mít nhảy xuống kìa. Cao mít chết A kìa. Tăng A. B ở đâu ấy? B vô hai đủ. Quá bình thường. Cọp 20 viên mà. Ok, tiếng nào. Khói nè. Cọp 15 viên. Võ mồm. Khói này. tiếp tục đó là đủ chơi toán mày Lựu đạn né đi. Mày chết. Yên chờ tôi. ném mồm tao luôn ném mồm ai chơi Lựu đạn né đi. Khói nè. Ôm ở đây nè. Thôi cứ A phô cả đống vậy. Mu nè. Cứ A phô quá trời. Cúp B2. Rồi. Nắm không? Nó phô giữa cả đây bắn mày kìa, nó dí mày kìa. Lựu đạn né đi. Nó ép. Rồi. Rồi này câu á. Lựu đạn né đi. Mu nè. Cứ A, chạy qua cứ A kìa. Nó một bù. Thắng rồi, tôi quét tiếng ha. Mu nè. Hôm nay em nóng lên cái lắm mũi vai. Bóp khói này. Gãi từ nãy đến giờ. A nhiều lắm. Đầu của A phô mình đâu bốn hai móc Lựu đạn né đi. Lựu đạn né đi. có A phô. Khói nè. Chơi của A kìa, chơi của A. B bom của B alo cam cái hầm mít giùm nha nó móc cái thấy mẹ luôn á tao đang ke bom cuối của B rồi Không anh nhìn hầm mít đâu. nhìn cái hầm mít giùm alo Trong nghĩa nhảy đi. D4 cái thằng đang nằm ngửa đó thấy không tìm có mẹ xin hai luôn trời ơi đúng không đồ Thôi đủ quá, hai dưới rồi. A lên không? Nó thùng ấy. Ghê vậy. Quá lớp A lớp 2. Chắc lên anh em. Khói nè. Bóp khói này. Ai lên cao mít nè, lên cao mít nè. Khói nè. Tụi nó leo Khói nè. nè. Hai cậu hỏi không? Lựu đạn né đi. Lựu đạn né đi. Khói nè. Khói nè. Mu nè. Cao mít. Đủ má. Nhảy cao mít rồi. Lựu đạn né đi. Cao mít lui về. Dẫn cao mít á. Mẹ nó phá luôn rồi. Cầu nhà nó mồm. Cầu cho nó. Cầu nhà nó một. Chết. Rồi chân cầu mít. BF2 alo BF3 luôn có C4 Một cao mít một nha. A lên 1. Về cứu B kìa. A lên 1. C4 trong B A móc 1 nhá, A móc 1. Thôi giữ ra đây. Quá bình thường. Hay. Giờ C4 nha, xe B nè. A lên cuối. Đánh nổ, hồi sinh. Bé cầu. Đủ má. Hồi sinh vào B. Bảy rồi. Lỗi tôi đấy. Quẩy nào. Bóp khói
khói này. Nó gáy lại rồi đó chứ. Má phải lùn. Hay là lần 4 này vậy? Coi chừng cái cầu nha. Khói nè. Lựu đạn, lấy đi. Lựu đạn, lấy đi. Uống thêm đạn em. Cao mít có, alo. B2 nè. Lựu đạn, lấy đi. Lựu đạn, né đi. Má nó đấm một nữa. Hầm mít, hầm mít, hầm mít. Hầm mít 1. Cẩn thận đánh B nhá, về B đi. B1 đấy. Vậy B chắc anh. Ra hai đấy. Nó phốt cao mít kìa. Che gọi nghe. Hầm mít. Ở Juno trên cầu biết á. Tao biết có. Có B vô nè. Lu chết rồi. Leo lên đi, đồng đội của map của nghe nó bên tá thằng ạ. Mít lên mít. Nó dưới mít móc hàm A. Con đặt rồi nhé. Quá bình thường. Móc hầm A là sao? Con B nè. Hầm mít, hầm mít, hầm mít. Hòm B. Rồi còn một. Sai. Một hầm, một sai. Rồi. Đồ ngu. Đồ hại. Bên giết được là tốt rồi. Tiên thôi chịu quá. Ok, chiến nào. Bông khói này. Lấy đi. Khói nè. Phải. Ok. Lên cao mít. Lựu đạn, lấy đi. Cầu biết đi. Lên. Lựu đạn, lấy đi. Có. Tìm có vẻ đấm một luôn. Được. Chết đâu báo đi. A5. Quá bình thường. Gì à, 5 thằng á. Cũng tạm được. Lựu đạn, lấy đi. Nó không ở bên nha. Nó lùi về hết dầu. Nó lùi về hết dầu á, lùi về rồi. Dưới cầu Khói nó nè. một, trên cầu nó một. Chết cứ im cười đùa đùa. Mu nè. Cầu nó 2, cầu nó 2. Lựu đạn, né đi. Đúng rồi, lên. Đúng rồi. Cầu nó vẫn 2 đấy, nó bắt đấy. Đừng ép nữa. Bắn hộp đó luôn. Ngu này, ngu. 30 60. Hai của B luôn. Một 30, một 60. B lên luôn nha, B lên luôn nha. Còn một nữa. Đánh A đấy. 2k2 Tú trừ 60. Cao A. Con đặt rồi nhé. Má thua do hai thằng kia á. Rồi, Douglas đã thắng. Này thì không gặp chân máy này. Á, Đó rồi. thêm mạnh nữa. 3-6 rồi thấy mẹ. Mới sợ biết nhiều cô bắt không. Ok, chiến nào. Lựu đạn khói này. Mu này. Khói nè. Từ sân bắn sang kìa. Từ sân Lựu bắn đạn sang. nè, lựu đạn nè, né đi. Ê. Khói nè. Trời lộ mấy nó đi cặp ngang rồi. Khói nè. Đi. B, trong B còn một nha. Biết nè, cao biết nè. Ở Juno trên cao biết nè. Lựu đạn nè, né đi. Ở Juno trên cao biết nha. Rất biết rồi đó. Nấp hết ngày á dầu. Mu nè. Nghĩa, ôi ôi, Nghĩa, phải lồn Nghĩa. Lồn mày. Phải lồn dù chót mình luôn ấy. Không
không ép đâu. Không có tiền. Đi bạn khói này. Mù này. Nó làm bên cô gặp. Nó chạy qua nó bắn vô đúng. Phải luôn tụ kia à. Má còn 20 máu. Thua sâu quá. Trời ơi, ngồi xe bay. Này nữa sao được. Khó nè. Rồi vô bay lên em. Dưới sân à, dưới sân à. Chín ta rồi. Xe mid một xe. Mid một xe, thảo vô một xe. Thật gì là ném flash vô mà cắn giái luôn à. Cầm mid một xe cái mày. TKB2. Thịt Ui, con mày nó phải đó đi. trời ơi. Áo đi. Đi bạn khói này. Mù này. Khó nè. Đậu máy cầm mày. Đậu mày. Vẫn không một chơi, không chịu. Mình tám một nha, mình tám một snip á. Cao A. Mình tám một. Chết, hùng tám chết rồi. Cao A ngắm. Ép lên đây với bồ kìa, bồ chim thầm mít rồi kìa. Cao A nó núp ấy. Kìa. Rồi chết. Câu nó tùng 8. Ê, cao A rồi. Con. Rồi, đứng. Địt mẹ vướng. A đẩy. Còn cao. Cao rồi. Kìa. Thằng chéo lên cao. Thằng chéo lên cao rồi. Chết lia rồi. Chết rồi. Ali. Trong về. Đầu đội một máu. Hồi sinh đó. Để. Bắn hồi sinh. Quay lồn. Ẩu thế. Mày nó ngồi kê luôn ấy. Nhưng nó bắn khét lắm ấy. Do anh em mà có đồ. Bắn ăn nhiều quá mà. Hấp dán giải tán đi ăn luôn. Ăn gì ăn lồn hả? Đúng rồi. Đi bạn khói này. Thôi biết nhiều ơi. Mù này. Cái liều tám à. Ủa má ăn cái bom phải lồn. Khe B. À hết trận phải đi danh một tí chứ. Cầu đi. Khó nè. Đậu cao A nè, đậu mấy cao A. Móc tới A luôn rồi. Dạ một. Cao đứng. Cao A. Rồi. Đi uống phải lại. Ê pháo thì giờ này đúng á. Còn với ôm rồi. Đi uống phải một xong. Giờ này có cà phê ôm chứ Bước không vào. có phê gì. đấy. Đầu mày. Ngon lành đủ má tao ăn được thằng này tao bỏ chạy. Trời, Cầu nó cầu một. nè. Cầu nè. Địt mẹ. Thôi Thôi rồi, phe phòng thủ đã thắng. Thôi đi danh nha. Rồi vậy tán anh em ơi.
like if my mother was realistic at 23, I wouldn't be. I would be at the port right now. Let me say what happened. Okay, right. So you all know he went on tour with a band in Europe. So Right. he came back and he was pretty disgusted with music. He didn't want to do it. Right. I said, fine, you don't want to do it. You got your taste. Fine. That was 2 years ago. Right. A few months ago, he came to me and said, I have a new band. I want to record some new material. Okay. I didn't push him at all. Right. I said, all right, we'll put it together and record some new material. All right. So we recorded some songs. And then a few months later, I guess he was arguing with the band over the way things should go. And he got frustrated. And I was telling him, don't give up. Finish what you wanted started. You only did 4. Finish the rest of the songs that you have written. Why? And see what happens. Why? Just complete the project. Don't give up. Why? Because I don't want him to give up on anything. I understand. Well, Scott. wait a second. It's a hobby. And it's like, Well, it's it's not a his hobby, though. Why It's is not a Scott so hobby. involved in whether he continues the song? Because he came That's to like me. if my dad came to me and said, don't give up chess. He came to me. Yeah, but no, Scott, it's you're not. Howard, it's like if your father said after Detroit, give up being in radio. No, that's Yes, different. it My father is. never encouraged me in radio or told me Well, that's a anything. separate story. But I mean, what if your father came to you Wait and a said, second, "Look, you're in Detroit working in a house." I was getting paid in How radio. much? His son isn't getting paid. How much are you getting paid? In Detroit? Yeah. $50,000 a year. All right. Well, look, I'm just saying. To me, What are you saying? It was my I'm saying- occupation. That was a 1980s. Artie, the 50,000. part where it's an Scott's not being occupation. honest. It's an 50,000 meant occupation, but it's also a dream that you had. But the part where Scott's not being honest is his son came to him after 2 years, and Scott helped him. Then his son walked away because But I want him to finish. That's you. And I also. Why do you want him But to? your son is 23 years old. I don't want him to go 10 years later or 10 years from now. Go. You know what? I should have continued. I was stupid of me to give up. And I Why? understand that. Because he's talented, and I want him to find out exactly what he has. 23 is young, man. I But mean, it's a grown man. It's See, that's not your 12-year-old son not completing something. And that's the part where people got mad at Jason because Jason said, "Well, if your kid's not following up, maybe it's not as big a dream as it is for you." Right. You It's- can't- I That's what think, people got mad I at. think this is Scott's dream. Rob, nowadays you can't force a you don't kid have to any do kids, anything. but this is No. I'm this is still something I trying to learned from my mother, understand. and I'm I guess trying to understand why you're still involved in telling a 23-year-old everything he should do. because most parents, if you're 80 years old and your kid's 60 years old, you'll still tell them what to do. It's your kid. Maybe they won't. Please, Wait your a second. father never still. My father would tell me what to do in his opinions. Well, on I things. give him my opinion, and I tell him that. Why is it your opinion that he should continue in the music Why business? is it my opinion? Yeah, because I well- think he's very talented. But he doesn't want to do it. He's telling you, Dad, I'm not into it anymore. Listen, nowadays, Read the signs. But nowadays, you can't make a kid do I'm anything. not If the making kid him really do didn't, if the anything. kid really didn't want to do this, he wouldn't do it. Now, you go to he your- wouldn't do it. you He's go going to into your a room- studio and writing songs. You I'm go not- to your room and be a rock star right now. I've never said that at all. At 23, he's I'm being not assigned. making. I'm not making him do anything. All right, listen. See, to me. Scott's probably got another thing going on because we're talking about a 23-year-old who lives on his own, which is not Scott's son's case. He lives at home. That's always a different relationship. You're a different 23 when your parents still pay the bills. Right. He Well, needs to. definitely. Well, what he's trying to say to his father is, "I want to get the fuck out of your He house. needs direction. I need a job. I can't be. If you're going to keep me infantilized, being a make believe rock star, the rest of my life, I'm never No. going to be able to get out of your See, house. I He's told going to school. I Right. mean, he's learning. What's he learning? Computer technology. Good. He's going into that area. That's smart. He's going He to graduate. hasn't given up on that. He's going to graduate at the end of the year. He figured out this is what he wants to do to make a living. And I said, you could keep doing that. You could do music on the side and see how it goes. You don't have to. I mean, you could keep writing and keep trying to perform. I but he didn't say doesn't give want up. to. Okay, but that conversation's over. Now, if the kid really didn't want to do it, he would stop doing it. Oh, I know, and he would tell me, leave me alone. I don't want to do Sounds it like anymore. this is your dream. I felt bad for Scott because I was saying like there are so many stories of athletes whose fathers pushed them, and now they all hate. Like Andre Agassi doesn't talk to his father. Keith Hernandez didn't talk to his But father. this ain't Ken that Norton didn't talk guy. to. But it is because it's where the father feels like they're so helpful in that business that they feel like they've helped create them, and then the kid ends up hating them. Scott's son is. I mean, Scott's busy making labels. Let Scott's son make the labels. Tell him to come in and make the labels if he really wants. That to I do it. agree with. Okay. I mean that. But if he's That putting, was the question yesterday, the motivation of the son. How motivated is he? he's motivated to write a whole fucking album. But That's then something he that's not could just spontaneous. No. He could sit in the basement with his album. I don't know. Scott's way into this. He loves it. I All think right, Scott sees this as his ticket out of Yeah, here. it's my ticket out of here. Yeah. It's my ticket when you retire. I can So, tell. Ralph, what do you want to say? You've said we enough. go. I think. Here's Ralph. My point on the wrap-up show was that Scott is clearly living vicariously through his son, and really, if the kid was any good, he would have made it already. Because No, that's not true. but you He's promote his 23. music He's only all the time. 23. Ralph, you know how many talented people there are out there that
Yeah, who don't get the Howard Stern show as who a voice. don't make it, and just because it's so hard. I'm great that I'm in a position that I could try and help him. But there's a guy in American Idol who's clearly he can sing and stuff. But he's been 5 years. He's 25 years old. He hasn't made it yet. I think if he's going to make it, he would have made it by now. His dad wouldn't have to press CDs back in that little hole there. All right. Thank you. Well, that's kind of harsh, I know a lot of. That was the problem with the argument yesterday. They were all being very harsh. Really? Right. I know a lot of real funny comics, genuinely funny, who I could march in here and make you laugh, but they haven't. They're broke, It's tough. All right, Scotty. Listen. Well, let's hope your son makes it. That's what I say. Well, so you can have something to do. It's not about making it or not making it. It's about don't give up on what you. It is about making it or not making it. But is it his dream? That's the question. You saying don't give up on his dream, but is it his dream? No, he loves it. I know he loves it. Scott gets mad at me. Knows I know that Scott loves his son, and I know that Scott wants his son to succeed because he wants him to succeed. But I say that Scott looks at that kid like he's a human lottery ticket. Absolutely not. not. Like if that kid succeeds, he could tell us all to go fuck ourselves. See, I don't think that. No, I don't think that at all. I want him to do better than me. I mean, I want him not to struggle. I want him to have a good life. I mean, doing computer technology is great. He can make a decent living. But he can't say F you to everybody. That's right. I want him to be able to say F you because I can't. Yeah, I want him to be in that position. He wants his kid to get rid of that black cloud. That's right. All right, so that's fair enough. You love your son very much. That I do. know. Okay, and he is a talented kid. I do love his music. Yeah. All right, thank you. All right, Scott. Enough of that. It's torturing me. Thank you very much. I mean, I can't take it hearing about that. Scott. Oh, you again. What is this with all these other interns that have so much stuff? I don't know. I don't know any of all these other interns because that never happened. So I really don't know where they came from. You only have your one intern making just a few CDs? That is correct. You are correct, sir. What's your son think about all this? Does he hear, all this talk on the show? He has no idea this is going on? No. No, get out of here. No, he doesn't. Really? He doesn't get messages saying, he knows, hey, I'm sure, he knows that I'm trying to help him, and he doesn't listen to the show, so he doesn't know exactly what's said. But he must get some feedback from friends. I'm sure friends tell him and shit like that. Does he appreciate that? Does he thank you for it? Yes. Because that's, it's a lot of promotion out there. It sure is. And he's got to help, too. So where's his band now? Like, are they on the road? I don't know. They're nowhere. They're not doing any live shows now. That's one of the problems I'm trying to work him through. I mean, And you're just trying to set a fire under his ass to get moving. Basically, yeah. All just for the love of your son. That's correct. I believe he's very talented. I don't want to see that talent go to waste. I just want him to utilize it to his full potential. And don't give up. Just give it a shot. How much longer does he have to give this a try? I don't know. What time is it now? I don't know. I really. When do you say when? Couldn't tell. When I say when, it's not up to me. I mean, I'm just, like I said on the air, I let him alone for 2 years for him to work out what he wanted to do. I didn't hassle him about his music and stuff, and he came to me and asked me to help him out, and I did, and then in the middle of it, he just stopped again. So that's what I'm trying to, I don't want him to, it also teaches him a lesson. If you start something, get it done. Don't just stop in the middle. Finish what you started. Just being a good dad. I'm just trying to help. Hey, Howard, I just want to say one thing. I want to give the Howard TV their props, man. It's been really good lately. Really, really good. They're doing so many great things. Doug Richard's Goodstein. so fucking creepy in that porn studio, man. Holy cow. I got to say, Richard does a great job with that porn studio. He is wonderful. Yeah, he's funny. He really does sound like that guy. He plays James a great Lipton. creep. Yeah, he sounds like James Lipton. And the porn girls are great. And there's so many great new shows. I know I'm involved with one coming up, one of the shows in the hallway. That was great. That whole series was great. Yeah, and there's more coming out. And they just shot the brand new series, the strip beer pong one. And I mean, wait to see Ronnie. Hey, Ronnie looks like he hit the frickin' wall, don't he? I mean, everything jiggles on him. Holy cow! His neck, his body, his belly, everything jiggles. Is he jiggling? Ronnie's working out and stuff. He dates now, so he's got to. Yeah. Can he do a push-up? Who, Ronnie? Yeah. I don't know if he's strong enough to do a push-up. He's on a treadmill. Stop it, boy.
Hey, Ron, are you... Hey, is he coming in? What's his fucking problem? What'd you say? Where am I jiggling? For a second, Howard. Where am I jiggling, man? Keep your headphones off for a second, Ronnie. 1 second. Take them off. Take off your headphones for a second. For what? I don't know. What? I got a quick game. Go ahead. Okay, are they off? Take off your headphones. All right. Yeah, they're off. All right, listen.